Đây là một chiếc máy chơi game giả lập rẻ tiền nhất mà mình mua được trên Lazada với giá khoảng hơn 400.000. Bạn có thể trở về tuổi thơ cùng với Contra, Mario, Rồng Đen, Mộc Đế và vô số những trò chơi giả lập khác. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Nếu các bạn đã mua một chiếc máy rẻ tiền tương tự, đừng bỏ qua video này nhé. Vì nếu biết cách, các bạn có thể nâng cấp nó lên và biến nó thành một phương tiện giải trí tuyệt vời. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Đối với bản thân mình và rất nhiều bạn 8X, 9X khác thì tuổi thơ rong ruổi ở các tiệm điện tử, nhìn các đàn anh chạy Contra, ăn nấm hay đá FIFA không có gì là xa lạ. Hôm nay mình sẽ review một con máy rẻ tiền mà mình đã mua được. Nếu tìm mua ở các trang Trung Quốc, các bạn có thể mua được nó với giá chỉ khoảng hơn 200.000. Nhưng ở Việt Nam thì mình thấy người ta đang bán với giá tầm khoảng hơn 400.000. Là chiếc máy này. Mã của máy là RS77. Đây có thể là con máy rẻ nhất mà mình tìm thấy với cấu hình như sau. Máy sử dụng nhân Linux với mã nguồn mở. Về căn bản, chiếc máy này như là một chiếc máy tính siêu nhỏ. Máy đang sử dụng chip F1C 100S với tốc độ xử lý gốc từ nhà sản xuất là 533 MHz. Chung phân khúc cấu hình với các máy như là Pocket Go với giá 800.000, SF2000 với giá 450, Sub M3 400.000, SYC Q8 là 350.000. Rất nhiều máy như là Bokidi V90, Q90, Q20, Bitboy và thậm chí là FC3000 cũng có chung cấu hình như vậy. Khi mình mới mua thì người bán có kèm theo một thẻ nhớ 32GB nhưng cực kỳ lởm. Chỉ cần rút ra cắm vào vài lần là không còn đọc được nữa. Vì vậy các bạn nên mua một thẻ microSD để có thể dùng riêng thì sẽ tốt hơn. Đây là cắm thẻ nhớ của máy nha các bạn. Đánh giá về ngoại hình thì con máy này rõ là thô nhất trong tất cả các con máy trong phân khúc. Một điểm trừ khá lớn là nó không có nút left right, là hai nút ở trên vai, bên trái và phải. Thay vào đó nó có tới 6 nút điều khiển, khá giống với hệ máy 6 nút ngày xưa. Dùng tạm trong các game dàn cảnh tìm đường nhập vai thì cũng được. Nhưng đối với các game hành động cho các hệ máy như là SNES hay là GBA thì đây là một điểm bất lợi rất là lớn. Chất lượng build và nút bấm của nó cũng khá là lởm. Các bạn có thể thấy là nút bấm không nảy như những hệ máy chính hãng hoặc những chiếc máy chơi game trong phân khúc cao tiền hơn một chút. Màn hình của máy cũng không phải là màn hình IPS cho nên là góc nhìn của nó cũng khá là tệ. Từ trên và dưới thì có thể nhìn khá là tốt, nhưng mà khi mà nhìn từ trái sang phải thì thấy là góc nhìn của nó đã bị giới hạn đi khá nhiều. Về mặt chơi game thì nó hỗ trợ 5 hệ máy khác nhau như là NES, Mega Drive, SNES, Game Boy Advance và game máy thùng. Về những phần mềm gốc khi bạn mua về thì máy có thể chơi NES tương đối ok. Một vài game mình test qua thì thấy máy chạy cũng không quá tệ. Tuy nhiên có một điều khó hiểu là các nút của máy được sắp xếp cực kỳ bất hợp lý, dẫn tới việc chơi game trên máy này vô cùng khó khăn. Tiến tới một chút thì chúng ta có Mega Drive, hệ máy game 6 nút. Ở đây chúng ta có thể thấy là máy đã sử dụng frame skip, vì vậy cho nên game chạy không được mượt mà như là bản gốc. Chưa kể là nút bấm của máy được thiết kế rất kỳ lạ, vì vậy cho nên việc điều khiển khá là khó khăn. Như các bạn thấy ở đây là nút nhảy và nút đánh. Nó ở hai vị trí rất là xa nhau cho nên là rất là khó đánh. Điều tương tự cũng xảy ra với SNES. Các nút của máy được thiết kế rất khó điều khiển. Máy có cảm giác khá là giật khi chơi game. Không được mượt mà như là mấy phiên bản gốc. Chưa kể là một số chỗ còn bị đè hình ảnh do lỗi hiển thị, như các bạn có thể thấy ở đây.
Ngay cả Game Boy Advance cũng bị như vậy nha các bạn. Cảm giác như âm thanh bị bể rất nhiều. Và khi chơi game thì sẽ có cảm giác giật lắc, gây tới sự khó chịu cho người chơi. Riêng chỉ có hệ máy game thùng là có vẻ không bị frame skip quá nhiều. Tuy nhiên các bố trí nút rất khó hiểu, làm cho game trở nên cực kỳ khó chơi. Như các bạn cũng thấy là nó vừa mới có một đợt rất là lắc. Như vậy, với cấu hình gốc của máy, gần như chúng ta không thể nào có trải nghiệm tốt khi chơi game với chiếc máy này được. Nói thật là nếu chiếc máy này chỉ dừng ở đây thì mình sẽ không bao giờ review nó và chia sẻ nó với các bạn. Có thể nói là mấy trăm ngàn này đã vứt vào sọt rác mất rồi. Điểm sáng duy nhất của con máy này là viên pin khủng bố 4000 mAh và nó có thể cài đặt được firmware của bên thứ ba. Đúng, các bạn không hề nghe lầm đâu. Vì chiếc máy này chạy Linux nên bạn hoàn toàn có thể cài đặt phần mềm của bên thứ ba và nâng cấp trải nghiệm lên một tầm mới. Không chỉ vậy, một số máy chơi game cùng cấu hình cũng có thể làm được điều tương tự. Cùng xem thử chiếc máy này sau khi đã nâng cấp thì sẽ như thế nào nhé. Đây là chiếc máy sau khi mình đã cài đặt firmware của bên thứ ba. Như các bạn có thể thấy là giao diện của máy này đã thay đổi hoàn toàn. Không chỉ vậy, chiếc máy này hiện tại đã có thêm rất nhiều chức năng mới cũng như hỗ trợ rất nhiều hệ máy chơi game khác. Và hiệu suất của các giả lập cũng được tăng lên rất đáng kể. Đi qua một lượt với mình nhé. Đầu tiên là Nest, một giả lập hoàn toàn mới với rất nhiều tùy chọn mới. Ví dụ như là bạn có thể tùy chọn về hình ảnh, âm thanh và đặc biệt là bạn có thể thay đổi nút ấn của trình giả lập để giúp cho việc chơi game có thể dễ dàng hơn. Tiếp theo là Mega Drive. Như các bạn có thể thấy thì game chạy rất là mượt, không hề có hiện tượng giật lắc và bị mất frame như giả lập gốc của máy. Hiệu năng của giả lập SNES cũng được nâng cao đáng kể cùng với khá nhiều chức năng được thêm vào giúp cho giả lập SNES hoàn toàn có thể được sử dụng tốt hơn. Như các bạn có thể thấy ở đây là hoàn toàn không có lỗi hiển thị như giả lập gốc. Tiếp theo là Game Boy Advance. Như các bạn có thể thấy là hoàn toàn không có hiện tượng frame skip ở đây nha các bạn. Game chơi rất là mượt. Và đặc biệt là âm thanh không hề bị bể, giống như giả lập gốc.
đây chỉ mới là một số nâng cấp so với những giả lập gốc. Ngoài ra, điều làm mình kinh ngạc hơn nữa là máy cũng hỗ trợ cả dòng máy PS1 và cho hiệu suất khá là ok. Ngoài những chức năng này, máy còn có thể chơi được cả video và nhạc, cả game SCUM, những game phiêu lưu tìm đường kinh điển, có chừng quản lý file, giả lập DOSBox và nhiều chức năng khác nữa. Quả thực nếu các bạn đã mua một chiếc máy tương tự như chiếc máy này về chơi và cảm thấy thất vọng về chất lượng của máy, thì mình tin là firmware của bên thứ ba sẽ làm cho bạn từ thất vọng trở thành hài lòng trong vòng một nốt nhạc. Video này cũng đã khá dài. Nếu các bạn muốn biết thêm thông tin chi tiết về chiếc máy này, hay muốn mình làm về một chủ đề nào đó, thì hãy comment ở phía dưới để cho mình biết.